Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, Vương Nhất Bác khởi kiện khá nhiều anti-fan. Tuy nhiên sau khi tòa án phán quyết, một số bị cáo đã cố tình chống đối. Thông tin cập nhật mới về trường hợp một anti-fan tung tin đồn mang thai đứa con của Vương Nhất Bác. Mới đây, tòa án Bắc Kinh đã ban hành lệnh hạn chế tiêu dùng đối với một bị cáo mạo danh phụ nữ và tung tin đồn rằng anh ta đang mang thai đứa con của Vương Nhất Bác. Tòa án trước đó đã ra phán quyết rằng bị cáo phải công khai xin lỗi và bồi thường thiệt hại 25.000 nhân dân tệ cho Vương Nhất Bác. Lệnh hạn chế được ban hành đối với anh ta vì anh ta không trả khoản phí bồi thường 25.000 nhân dân tệ cho Vương Nhất Bác đúng hạn. Được biết, bị cáo người đứng đầu kiêm giám đốc điều hành của các công ty thủy quân ở Hà Bắc. Vào ngày 22 tháng 5 năm 2024, tòa án đã tiếp nhận đơn của phía Vương Nhất Bác xin thi hành tranh chấp trách nhiệm pháp lý vi phạm trực tuyến của bị cáo. Vì bị cáo không thực hiện nghĩa vụ thanh toán được xác định theo văn bản pháp luật có hiệu lực trong khoảng thời gian được chỉ định trong thông báo thi hành án. Phía tòa án thông báo, theo điều 266 của Luật Tố tụng dân sự của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và điều 1 và 3 của một số quy định của Tòa án Nhân dân tối cao về hạn chế tiêu dùng cao và tiêu dùng liên quan của những người phải chịu thực thi, các biện pháp hạn chế tiêu dùng sẽ được áp dụng đối với bị cáo để hạn chế tiêu dùng. Bị cáo sẽ bị giới hạn tiêu dùng trong các trường hợp sau. 1. Khi đi lại, hãy chọn cabin hạng 2 trở lên ở máy bay, tàu hỏa, giường mềm và tàu thủy. 2. Trong các khách sạn, câu lạc bộ đêm, sân golf từ sao trở lên và những nơi khác có mức tiêu dùng cao. 3. Mua bất động sản mới xây, mở rộng hoặc trang trí cao cấp. 4. Cho thuê các tòa nhà văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp và các địa điểm khác để làm việc văn phòng. 5. Mua phương tiện đi lại không cần thiết cho công việc. 6. Đi du lịch và nghỉ mát với chi phí cao cho trẻ em. 8. Trả phí bảo hiểm cao để mua các sản phẩm bảo hiểm và tài chính. 9. Nhận toàn bộ ghế trên tàu GEMU, ghế hạng nhất trở lên trên các chuyến tàu EMU khác và các vấn đề phi sinh hoạt và công việc khác. Bị cáo phải thực hiện các hành vi tiêu dùng cần thiết. Nếu bị cáo tham gia vào các hoạt động tiêu dùng bị cấm nói trên vì nhu cầu thiết yếu hàng ngày thì phải nộp đơn lên tòa án và chỉ tiến hành khi được chấp thuận. Nếu lệnh hạn chế tiêu dùng bị vi phạm và nếu được xác minh là đúng thì tòa án này sẽ phạt tiền hoặc giam giữ người đó theo quy định tại điều 114 Luật Tố tụng dân sự của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Nếu có tình tiết nghiêm trọng và cấu thành tội phạm thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật. Như vậy, thêm một anti-fan của Vương Nhất Bác bị đưa vào danh sách hạn chế tiêu dùng. Ủng hộ Vương Nhất Bác bảo vệ quyền lợi của mình trước pháp luật.